Chào mừng bạn đến với kênh Trần Thến Review. Hôm nay chúng ta sẽ theo dõi hành trình của một chàng trai quyết tâm vào rừng dựng nên căn nhà mơ ước bên dòng suối. Không chỉ tự tay xây dựng nơi ở từ con số 0, anh còn có một cuộc gặp gỡ bất ngờ làm thay đổi cả cuộc đời. Điều gì đang chờ đợi giữa khu rừng hoang vắng? Hãy cùng theo dõi đến cuối video. Sau khi mất việc và rơi vào bế tắc, anh không còn đủ khả năng bám trụ nơi thành phố. Thay vì bỏ cuộc, anh quyết định một mình tiến vào rừng sâu để bắt đầu lại tất cả. Ngay khi đặt chân tới nơi, anh đã nhanh chóng chọn được một vị trí ven suối vô cùng lý tưởng. Việc đầu tiên là phát quang toàn bộ khu đất. Chiếc dựa liên tục vung lên, mọi bụi rậm đều lần lượt ngã xuống, không một chướng ngại nào đủ sức cản bước anh. Chỉ sau ít phút, ngay cả những thân cây lớn cũng bắt đầu bị hạ gục. Từng nhát chém dứt khoát cho thấy kinh nghiệm đáng nể của người đàn ông này. Sau khi dọn sạch khu đất, anh chọn một thân gỗ chắc chắn, cẩn thận bóc sạch lớp vỏ bên ngoài, rồi gọt nhẵn từng bề mặt. Tiếp đó, anh lấy chiếc xẻng đã theo mình suốt nhiều năm, một công cụ cũ nhưng vẫn cực kỳ hữu dụng, nhanh chóng lắp cán vào. Mọi công đoạn chuẩn bị đã hoàn tất, anh lập tức bắt tay vào việc. Từng nhát xẻng mạnh mẽ bắt đầu san phẳng sườn đồi. Nếu thấy những hành trình sinh tồn như thế này hấp dẫn, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Trần Thến Review và bật chuông thông báo để đồng hành cùng mình trong những chuyến khám phá đầy kịch tính tiếp theo nhé. Chỉ trong thời gian ngắn, nền móng của căn nhà tương lai đã dần lộ rõ hình dạng, mọi thứ đều được thực hiện vô cùng tỉ mỉ. Anh tiếp tục dùng xẻng chỉnh sửa từng góc cạnh của nền móng, để bề mặt trở nên phẳng và chắc chắn trước khi bước sang công đoạn tiếp theo. Chỉ cần nhìn thôi cũng đủ hiểu, anh đã có không ít kinh nghiệm trong việc dựng nhà giữa thiên nhiên hoang dã. Tiếp theo là công đoạn chuẩn bị vật liệu. Theo anh, những thân cây thẳng và còn tươi sẽ là lựa chọn chắc chắn nhất. Sau khi thu thập đủ số lượng gỗ cần thiết, anh bắt đầu bóc sạch lớp vỏ bên ngoài. Từng thân gỗ dần lộ ra màu sắc tự nhiên đầy đẹp mắt. Sau đó cắt chúng theo đúng kích thước đã tính toán, chiều dài được đo rất cẩn thận, rồi xếp gọn sang một bên. Bản thiết kế ngôi nhà cũng dần được hình thành. Anh đào hàng loạt hố móng theo đúng vị trí đã đánh dấu. Từng cột gỗ được dựng lên ngay ngắn, rồi nén chặt để tăng độ vững chắc. Phần đầu cột được cắt mộng vô cùng chính xác. Ngay sau đó, các thanh ngang lần lượt được lắp vào đúng vị trí, các mối ghép khít đến mức gần như không có khe hở, cuối cùng được cố định chắc chắn bằng đinh. Nếu là bạn sẽ chọn xây nhà giữa rừng bằng gỗ hay bằng đá? Hãy chia sẻ ý kiến của mình ở phần bình luận, mình rất muốn biết lựa chọn của các bạn. Những thanh còn lại cũng được lắp theo cách tương tự. Chẳng mấy chốc, bộ khung của căn nhà đã dần hiện ra rõ ràng. Anh chọn kiểu mái chữ A, vừa đơn giản để thi công, một vài thanh giằng tiếp tục được bổ sung. Nếu bạn yêu thích những video khám phá thiên nhiên, kỹ năng sinh tồn và những câu chuyện đầy bất ngờ giữa núi rừng hoang dã, đừng quên nhấn like, chia sẻ video và đăng ký kênh Trần Thến Review để không bỏ lỡ những tập review hấp dẫn tiếp theo. Để toàn bộ khung nhà cứng cáp hơn rất nhiều, anh còn khéo léo tạo thêm điểm nhấn trang trí trên phần mái, khiến căn nhà giữa rừng bắt đầu mang vẻ đẹp mộc mạc nhưng đầy cuốn hút. Tiếp theo, anh bắt đầu thi công phần tường của căn nhà. Việc đầu tiên là thu thập thật nhiều đá tự nhiên. Lớp đất vàng đào lên trước đó giờ đã có dịp phát huy tác dụng. Anh tận dụng toàn bộ nguồn vật liệu sẵn có, thêm nước suối để tạo thành hỗn hợp kết dính, rồi dùng chính đôi chân của mình nhào đất thật kỹ, cho đến khi hỗn hợp trở nên dẻo và đồng nhất. Độ kết dính chẳng khác gì xi măng. Một lớp đất được trải xuống làm nền, sau đó đặt từng viên đá lên trên, cứ một lớp đất lại đến một lớp đá. Bức tường dần cao lên từng chút một, nhìn có vẻ đơn giản, nhưng chỉ cần xếp lệch một viên đá thôi cũng có thể ảnh hưởng đến độ vững chắc của cả bức tường phía sau. Đây là công đoạn đòi hỏi sự kiên nhẫn tuyệt đối, chỉ cần một sai sót nhỏ cũng có thể ảnh hưởng đến cả công trình. Anh cẩn thận lựa từng viên đá có hình dạng phù hợp, mọi khe hở đều được lấp kín bằng đất sét. Nhờ sự tỉ mỉ ấy, bức tường ngày càng chắc chắn, không chỉ bền mà còn rất đẹp mắt. Anh còn vuốt phẳng từng đường mạch giữa các viên đá, khiến căn nhà trông chẳng khác nào một công trình chuyên nghiệp. Muốn sống lâu dài giữa rừng thì lò sưởi là hạng mục không thể thiếu. Anh tiếp tục áp dụng phương pháp xếp đá kết hợp với đất sét quen thuộc. Khi bức tường đạt đến độ cao mong muốn, anh uốn những cành cây dẻo thành hình vòng cung để tạo khung chịu lực cho phần miệng lò sưởi. Sau đó tiếp tục đặt thêm các cành nhỏ, buộc chặt từng điểm liên kết, một bộ khung vững chắc đã hoàn thành. Khi phần khung đã hoàn tất, anh phủ kín toàn bộ bên ngoài bằng một lớp đất sét dày. Từng động tác đều được thực hiện vô cùng cẩn thận, bề mặt liên tục được vuốt phẳng để hạn chế nứt vỡ. Chỉ với những vật liệu trong rừng, chiếc lò sưởi dần hiện lên đầy ấn tượng. Tiếp đó, anh tiếp tục xây dựng phần ống khói. Nếu một mình sống giữa khu rừng như thế này trong 30 ngày, điều đầu tiên bạn sẽ xây là gì? Hãy bình luận ngay bên dưới, mình sẽ đọc tất cả ý kiến của các bạn. Ống khói càng cao, khả năng thoát khói càng hiệu quả. Khi vượt qua độ cao của mái nhà, anh lắp thêm một tấm chắn mưa phía trên. Bên ngoài tiếp tục được phủ thêm một lớp đất sét mịn. Vậy là chiếc lò sưởi hoàn chỉnh đã chính thức ra đời. Anh nhóm lên một ngọn lửa nhỏ để hong khô toàn bộ lò sưởi. Sau một ngày lao động không ngừng nghỉ, đã đến lúc anh thu dọn mọi vật liệu còn lại. Những khúc gỗ được xếp ngay ngắn bên cửa sổ. Một chiếc giường gỗ đơn giản cũng nhanh chóng được hoàn thiện, dù còn mộc mạc nhưng cũng đủ mang lại một chỗ nghỉ ấm áp giữa núi rừng. Anh phủ thêm tấm bạt chống mưa lên mái để che chắn tạm thời. Sau đó ra bờ suối, rửa sạch toàn bộ dụng cụ, rồi đặt chúng cạnh lò lửa cho khô ráo. Một quả trứng được đập lên, chiên vàng thơm phức ngay trên bếp. Chỉ vài phút sau, chiếc bánh sandwich nóng hổi đã hoàn thành. Ngồi trên chiếc giường vừa tự tay làm, anh thong thả thưởng thức bữa ăn đầu tiên, nhưng trong đầu đã bắt đầu tính đến công trình tiếp theo. Sáng hôm sau, anh thức dậy từ rất sớm,
Việc đầu tiên là chuẩn bị thêm những thanh gỗ nhỏ. Đây sẽ là vật liệu để hoàn thiện phần tường của căn nhà. Chỉ sau vài đường rìu đầy dứt khoát, một đống gỗ đều tăm tắp đã nhanh chóng xuất hiện. Đối với công đoạn này, đây là lựa chọn vô cùng hoàn hảo. Anh bắt đầu ghép từng thanh gỗ theo đúng thiết kế, mỗi khúc gỗ đều được đo và cắt cực kỳ chính xác. Khung tam giác tuy rất chắc chắn, nhưng cũng tiêu tốn không ít vật liệu. Từng thanh gỗ được cố định từ dưới lên trên. Xem đến đây đừng quên nhấn like, chia sẻ video và đăng ký kênh Trần Thến Review để không bỏ lỡ những tập review hấp dẫn tiếp theo. Mỗi lượt đăng ký của các bạn sẽ là nguồn động lực to lớn để mình tiếp tục mang đến những video chất lượng và thú vị hơn mỗi ngày. Công việc này tưởng đơn giản, nhưng lại đòi hỏi rất nhiều sức lực và sự kiên nhẫn. Sau khi hoàn thiện phần tường bên hông, anh tiếp tục cắt thêm những thanh gỗ nhỏ, rồi khéo léo ghép chúng lại với nhau. Chẳng mấy chốc, một ô cửa sổ chắc chắn đã thành hình. Nhờ vậy, không gian bên trong sẽ luôn ngập tràn ánh sáng. Có thể thấy, mọi chi tiết đều đã được anh tính toán từ trước. Khi phần khung đã hoàn thiện, anh lấy tấm bạt chống mưa dày đã chuẩn bị sẵn. Nó vừa giúp giữ nhiệt cho căn nhà, vừa ngăn những cơn gió lạnh lùa vào bên trong. Để tấm bạt không bị xê dịch, anh cố định từng vị trí bằng những chiếc đinh nhỏ. Sau khi căn chỉnh cẩn thận, các thanh gỗ tiếp tục được ép chặt lên các mép bạt. Đến đây, lớp bảo vệ đầu tiên của căn nhà đã hoàn thành. Đến lúc này, căn nhà gỗ đã bước vào giai đoạn hoàn thiện quan trọng nhất. Để tổng thể trở nên hài hòa và bền chắc hơn, anh tiếp tục thu thập lớp đất vàng chất lượng cao. Đất được trộn đều với nước suối cho đến khi đạt độ dẻo lý tưởng. Sau nhiều lần nhào trộn thật kỹ, hỗn hợp đất sét trở nên mịn và kết dính đáng kinh ngạc. Đây sẽ là lớp bảo vệ tự nhiên cho toàn bộ mái nhà. Anh bắt đầu phủ đất sét thật đều lên từng khoảng mái, mỗi động tác đều vô cùng cẩn thận và tỉ mỉ. Lớp đất không chỉ giúp giữ nhiệt mà còn tăng khả năng chống mưa gió. Nhờ độ kết dính cao, anh hoàn toàn yên tâm về độ bền của công trình. Từng đường vuốt vô cùng thuần thục, cho thấy kinh nghiệm tích lũy qua nhiều lần xây dựng. Chẳng bao lâu sau, toàn bộ mái nhà đã được phủ kín, ngay cả những góc nhỏ nhất cũng được xử lý rất cẩn thận. Căn nhà giờ đây trông kiên cố và hoàn chỉnh hơn rất nhiều. Nhìn quanh khu rừng, anh nhanh chóng tìm thấy những bụi cỏ mọc dày. Đây chính là vật liệu tự nhiên vô cùng hữu ích. Sau khi cắt và bó gọn cẩn thận, anh mang toàn bộ về nơi trú ẩn. Những bó cỏ lần lượt được trải lên mái, vừa tạo vẻ đẹp mộc mạc, vừa tăng khả năng cách nhiệt. Khi lớp cỏ bén rễ, mái nhà sẽ càng bền vững trước nắng mưa theo thời gian. Nhìn từ phía trước, căn nhà đã mang dáng vẻ của một ngôi nhà gỗ giữa rừng đầy mơ ước, và công việc vẫn chưa dừng lại ở đó. Phải công nhận rằng, sau tất cả những công đoạn vừa hoàn thành, thành quả trước mắt thật sự vượt xa mong đợi. Từ những vật liệu sẵn có trong rừng, anh đều tận dụng một cách tối đa. Đó chính là kỹ năng sinh tồn mà không phải ai cũng có được. Có thể thấy, Đức Phát vô cùng hài lòng với thành quả do chính mình tạo nên. Ngay sau đó, anh tiếp tục tìm những dây leo thật dẻo. Sau khi xử lý bằng chiếc rìu quen thuộc, anh mang tất cả trở về nơi trú ẩn. So với những thanh gỗ dễ gãy, dây leo tự nhiên vừa dẻo vừa bền, rất thích hợp để làm khung cửa. Anh khéo léo đan và quấn chúng lại với nhau, một bộ khung cửa dần hiện rõ trước mắt. Dù không dùng bản vẽ nào, nhưng từng chi tiết vẫn vô cùng cân đối và chắc chắn. Tiếp đó, anh dùng các thanh gỗ nhỏ để hoàn thiện phần phía trên, lấp kín mọi khoảng trống của khung cửa. Riêng phần chân cửa được gia cố bằng đá và đất sét. Nếu chấm điểm kỹ năng dựng nhà giữa rừng, thì Đức Phát chắc chắn thuộc nhóm xuất sắc. Từ cách thiết kế sáng tạo đến từng thao tác đều cho thấy sự thành thạo đáng kinh ngạc. Mỗi công đoạn đều mang đậm dấu ấn của một người có nhiều kinh nghiệm. Đến phần làm cánh cửa chính, anh vẫn áp dụng phương pháp quen thuộc. Sau khi uốn cong dây leo, anh dùng vài thanh gỗ làm khung đỡ, rồi lần lượt cố định các thanh gỗ để tạo nên cánh cửa hoàn chỉnh. Chẳng mấy chốc, một cánh cửa hình bầu dục độc đáo đã hiện ra trước mắt. Anh nhẹ nhàng đặt lên để thử. Điều bất ngờ là mọi kích thước đều khớp hoàn hảo, như thể cánh cửa được đo ni đóng giày cho căn nhà này. Đến đây, toàn bộ nơi trú ẩn giữa rừng đã chính thức hoàn thiện. Theo quan điểm của Đức Phát, chỉ khi kết hợp hài hòa giữa đá và gỗ mới tạo nên một nơi trú ẩn vừa đẹp vừa bền theo thời gian. May mắn là bên cạnh còn có một con suối nhỏ, để sau mỗi ngày lao động vất vả, anh có thể ngâm mình thư giãn. Sau khi gột sạch lớp bụi đất bám trên người, màn đêm cũng dần buông xuống giữa núi rừng. Đức Phát nhanh chóng nhóm lửa trong lò sưởi, rồi thắp sáng chiếc đèn dầu. Một ấm nước suối cũng được đặt lên bếp để đun sôi. Trong lúc chờ nước, anh tranh thủ nướng vài lát bánh mì. Dù cuộc sống giữa rừng còn nhiều thiếu thốn, nhưng trên gương mặt anh vẫn luôn là sự mãn nguyện. Có lẽ anh đã thật sự hòa mình vào thiên nhiên, một cuộc sống bình yên mà rất nhiều người hằng mơ ước. Sau bữa tối giản dị nhưng ấm cúng, bên cạnh ngọn lửa đang cháy rực, Đức Phát nhanh chóng chìm vào giấc ngủ ngon. Thế nhưng sáng hôm sau, anh lại nghĩ đến một vấn đề khác. Mùa mưa sắp đến sẽ khiến việc đi lại trở nên rất khó khăn, thậm chí còn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lũ quét bất cứ lúc nào. Vì vậy, Đức Phát quyết định bắt tay vào một công trình mới. Anh đánh dấu vị trí sẽ xây bờ kè ngay trước cửa, rồi đào đất theo đúng đường đã định. Mọi bước chuẩn bị đều được thực hiện rất cẩn thận để đảm bảo độ bền về sau. Sau đó, anh xếp từng tảng đá lớn xuống phần móng của bờ kè, để công trình có độ vững chắc cao hơn. Bờ kè bằng đá dần hiện lên đầy kiên cố, không chỉ giúp chống xói lở mỗi khi nước dâng, mà còn tạo nền móng lý tưởng cho cây cầu sắp được xây dựng. Tiếp theo, anh phủ thêm một lớp đất vàng lên bề mặt, rồi nén chặt từng lớp đất thật cẩn thận. Khi nền đã đủ cứng, anh bắt đầu đi tìm gỗ làm cầu. Những thân cây được Đức Phát lựa chọn đều nhanh chóng bị hạ gục chỉ sau vài nhát dao dứt khoát.
mang số gỗ ấy trở về nơi trú ẩn. Anh không vội lắp ráp ngay, thay vào đó, từng thân gỗ đều được bóc vỏ và xử lý cẩn thận. Sau đó, hai đầu thân gỗ được cắt gọn thật đều. Anh tiếp tục tạo các rãnh ghép với độ chính xác đáng kinh ngạc, rồi ghép nhiều thanh gỗ lại với nhau để tạo thành 3 trụ cầu cực kỳ chắc chắn. Lần lượt, 3 trụ cầu được đặt xuống đúng vị trí, khoảng cách giữa các trụ được tính toán rất kỹ. Tiếp đó, anh nâng thanh dầm chính lên lắp vào. Khi toàn bộ khung chịu lực đã ăn khớp, anh dùng đinh để cố định chắc từng điểm liên kết, đồng thời bổ sung thêm các thanh chống chéo, giúp cây cầu chịu lực tốt hơn rất nhiều. Sau đó, anh đào thêm 2 hố móng ở hai đầu cầu để cố định phần dầm chính. Mọi thứ giờ đã sẵn sàng cho công đoạn lát mặt cầu. Đặt yếu tố an toàn lên hàng đầu, Đức Phát tìm thêm 2 sợi dây leo thật chắc, rồi buộc chúng vào hai bên khung cầu để tăng độ ổn định, biến chúng thành những tay vịn chắc chắn cho cây cầu. Dù khả năng chịu lực không quá lớn, nhưng lại giúp việc di chuyển an toàn và đẹp mắt hơn. Sau khi cây cầu hoàn thiện, Đức Phát tiếp tục tiến sâu vào khu rừng. Anh phát hiện nhiều thân cây đã đổ từ lâu và nhanh chóng mang chúng về nơi trú ẩn. Chiếc cưa tay lại hoạt động không ngừng. Những thân cây lần lượt được cắt thành từng khoanh gỗ đều tăm tắp, đủ số lượng để lát nền quanh căn nhà và khoảng sân phía trước. Nhờ cách làm này, nền đất sẽ hạn chế ẩm ướt, đồng thời toàn bộ khu vực cũng trở nên sạch sẽ hơn rất nhiều. Nhìn thành quả hoàn thiện khiến ai cũng cảm thấy vô cùng dễ chịu. Lúc này con suối vẫn đang trong mùa nước cạn, mực nước thấp nên cá cũng rất ít. Vì thế, Đức Phát quyết định dựng một con đập nhỏ để giữ nước. Anh dùng sức đóng từng cọc gỗ xuống lòng suối, rồi cố định chúng thật chắc với các trụ chính. Ở một bên con đập, anh tiếp tục xếp đá từ dưới lên để tạo thành bức tường chắn nước. Dù giữa các viên đá vẫn còn những khe hở nhỏ, chỉ cần chét thêm đất sét là mọi khoảng trống sẽ được bịt kín. Một con đập kiên cố dần hình thành ngay giữa dòng suối. Chẳng bao lâu sau, dòng nước động lại đã biến thành một hồ nước nhỏ. Có lẽ chỉ ít ngày nữa, nơi đây sẽ trở thành điểm bắt cá lý tưởng. Hoàn thành công việc, Đức Phát cuối cùng cũng có thời gian nghỉ ngơi. Anh lấy những chiếc xúc xích đã chuẩn bị sẵn ra nướng để tự thưởng cho mình. Giữa núi rừng hoang vắng, một bữa ăn đơn giản cũng trở nên vô cùng đáng quý. Có lẽ đó chính là niềm hạnh phúc của cuộc sống sinh tồn. Kể từ khi hoàn thiện nơi trú ẩn, Đức Phát đã dần quen với nhịp sống một mình giữa đại ngàn. Dù xung quanh không một bóng người, anh vẫn luôn giữ cho bản thân thật gọn gàng và chỉn chu. Sau khi nhóm bếp lửa, anh mang chiếc bình nước tiến sâu vào khu rừng. Mục tiêu lần này là hái những lá trà dại còn tươi, mang chúng ra suối rửa sạch, rồi cho vào bình, đổ đầy nước suối mát lành, nguồn nước trong vắt giữa thiên nhiên, khiến Đức Phát càng thêm yêu cuộc sống nơi đây, bởi mọi món quà quý giá đều đến từ thiên nhiên. Từ khi cây cầu và con đập được hoàn thành, mỗi ngày anh đều thong thả ngồi thưởng thức trà bên dòng suối, vừa ngắm nhìn khung cảnh yên bình, thì bất ngờ, Đức Phát phát hiện vài con cá lớn đang bơi dưới làn nước. Ý tưởng săn cá ngay lập tức xuất hiện trong đầu anh. Nhưng thực tế lại không hề dễ dàng, dùng tay không bắt cá, kết quả cuối cùng vẫn là con số 0. Tuy nhiên, điều đó không thể làm khó Đức Phát. Anh nhanh chóng chặt một cây tre non, gọt phẳng một đầu thật cẩn thận, rồi chẻ thân tre thành nhiều nan nhỏ. Sau đó chế tạo một chiếc nêm bằng gỗ để tách các nan tre ra, chuẩn bị làm cây lau săn cá. Chiếc nêm giúp các nan tre xòe đều ra bốn phía. Tiếp đó, anh dùng dây leo buộc thật chặt phần đầu cây lau, rồi tỉ mỉ gọt nhọn từng đầu nan để tăng khả năng đâm trúng mục tiêu. Chỉ trong chốc lát, cây lau săn cá đã hoàn thành. Với một người dày dặn kinh nghiệm như Đức Phát, đây chỉ là một thử thách hết sức quen thuộc. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, Đức Phát lặng lẽ tiến xuống dòng suối. Sau vài lần kiên nhẫn chờ đợi, cuối cùng thời cơ cũng xuất hiện và anh tung mũi lao quyết đoán. Lần đầu thành công, khiến sự tự tin của Đức Phát tăng lên rõ rệt. Chẳng mấy chốc, 3 con cá trê lớn đã nằm gọn trong tay anh. Mang chiến lợi phẩm trở về, anh chọn một khoảng đất bằng để dựng bếp. Củi khô nhanh chóng được chẻ nhỏ và chất thành đống. Ngọn lửa bùng lên, báo hiệu một bữa ăn hấp dẫn sắp bắt đầu. Anh dùng cành cây xiên từng con cá rồi đặt lên giá nướng. Mùi thơm dần lan tỏa khắp khu rừng. Chỉ ít phút sau, những con cá đã chín vàng vô cùng hấp dẫn. Đúng lúc ấy, Đức Phát bất ngờ nghe thấy tiếng một người phụ nữ kêu cứu vọng lại từ phía xa. Không một chút chần chừ, anh lập tức chạy về phía phát ra âm thanh. Sau một hồi tìm kiếm, anh phát hiện một người phụ nữ mắc kẹt dưới chân dốc, một tảng đá lớn đang đè lên chân cô. Có vẻ cô đã bị thương khá nghiêm trọng. Đức Phát lập tức di chuyển tảng đá để giải cứu cô gái. Anh nhẹ nhàng đỡ cô gái đứng dậy, nhưng chấn thương ở chân khiến cô gần như không thể bước đi. Không còn cách nào khác, Đức Phát quyết định cõng cô trở về nơi trú ẩn. Trên đường đi, hai người bắt đầu trò chuyện. Lúc này Đức Phát mới biết, sáng nay cô vô tình trượt chân khi đang leo núi khám phá. Cú ngã khiến chân cô bị thương nghiêm trọng. Cô đã mắc kẹt ở đó suốt nhiều giờ.
May mắn nhìn thấy làn khói bốc lên từ nơi trú ẩn, nên mới cố gắng gọi thật lớn. Nếu Đức Phát không kịp xuất hiện, hậu quả thật khó có thể lường trước. Đúng là một cuộc gặp gỡ đầy duyên số. Trở lại bên bếp lửa, hai người bắt đầu giới thiệu về bản thân. Câu chuyện cũng dần trở nên cởi mở hơn. Cô gái tên là Tú Liên, vì không muốn chấp nhận cuộc hôn nhân do gia đình sắp đặt, cô quyết định rời xa cuộc sống quen thuộc để bước vào rừng sâu. Nhờ thường xuyên xem các video về kỹ năng sinh tồn, nên cô không quá bỡ ngỡ với cuộc sống giữa thiên nhiên. Đức Phát cũng dần bị thu hút bởi sự mạnh mẽ và bản lĩnh của Tú Liên. Anh cũng chia sẻ về hành trình của chính mình. Vừa thưởng thức cá nướng, cả hai vừa trò chuyện rất vui vẻ, có cùng đam mê và chung tình yêu dành cho thiên nhiên. Khoảng cách giữa hai con người xa lạ dần được xóa nhòa. Nếu bạn yêu thích những video khám phá thiên nhiên, kỹ năng sinh tồn và những câu chuyện đầy bất ngờ giữa núi rừng hoang dã. Khi bữa tối kết thúc, màn đêm cũng đã buông xuống. Đức Phát cẩn thận cõng Tú Liên trở về căn nhà gỗ, lo lắng cô vẫn chưa thể đi lại bình thường. Anh nhường chiếc giường gỗ cho cô nghỉ ngơi, còn bản thân chỉ nằm tạm trên tấm cửa cạnh bếp lửa đang cháy. Ai có thể ngờ rằng cuộc gặp gỡ tình cờ giữa núi rừng hôm nay lại có thể mở ra một câu chuyện đặc biệt trong những ngày sắp tới. Vậy là hành trình sinh tồn đầy hấp dẫn hôm nay cũng xin được khép lại tại đây. Nếu bạn yêu thích những video khám phá thiên nhiên, kỹ năng sinh tồn và những câu chuyện đầy bất ngờ giữa núi rừng hoang dã, đừng quên nhấn like, chia sẻ video và đăng ký kênh Trần Thiến Review để không bỏ lỡ những tập review hấp dẫn tiếp theo. Mỗi lượt đăng ký của các bạn sẽ là nguồn động lực to lớn để mình tiếp tục mang đến những video chất lượng và thú vị hơn mỗi ngày. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Chúc các bạn thật nhiều sức khỏe, luôn gặp nhiều may mắn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo trên Trần Thiến Review.